Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm chè khoai môn nha các bạn. Món tráng miệng truyền thống đậm đà hương vị Việt Nam nay đã được mình biến tấu lại, khác và lạ hơn. Tuy nhiên vẫn giữ được hương vị béo thơm, ngọt thanh không lẫn vào đâu được của chè khoai. Cảm giác vừa quen vừa lạ, rất ngon. Bảo đảm làm xong món này cho gia đình thưởng thức, ai cũng sẽ khen đó. Các bé nhỏ trong nhà sẽ thích mê luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ở đây mình có một củ khoai môn lớn, mình dùng khoảng nửa củ thôi hen các bạn, chừng 1 ký thôi. Khoai môn có vị ngọt tự nhiên, bùi bùi, khi nấu chín có kết cấu mềm mịn, rất thích hợp cho các món chè, món canh hay là chiên giòn. Khoai môn rất bổ dưỡng và tốt cho sức khỏe nữa đó. Khi gọt quả khoai để tránh bị ngứa do nhựa khoai đó, bạn nên đeo găng tay hoặc là mình gọt dưới vòi nước chảy ha. Trước đó mình nên ngâm khoai trong nước muối khoảng 10 đến 15 phút để giảm nhựa và dễ gọt hơn. Nên sơ chế khoai ngay sau khi gọt để tránh khoai bị thâm và giữ được độ tươi ngon của khoai nha. Bây giờ mình cắt nhỏ khoai môn và cho vào xửng hấp. Mình hấp trong khoảng 5 phút. Mình lấy 2/3 chỗ khoai môn và cắt thành những khối vuông như thế này để lát nữa mình áo bột ha. Phần khoai môn còn lại mình hấp đến khi nào chín nhừ nha. Cho ra rây và dầm nhuyễn ra ngay khi còn nóng để lát nữa mình nhào với bột năng ha. Phần khoai môn đã nghiền nhuyễn này mình cân được 200g. Cho thêm 200g bột năng nữa, trộn chung với khoai môn ngay khi khoai còn nóng để phần chè của mình dẻo dai hơn nha. Cho thêm vào đây 120ml nước sôi, nhào lên. Để tạo màu sắc và thêm hương thơm cho món chè khoai, mình sẽ sử dụng thêm một ít màu và hương liệu thực phẩm là màu khoai môn. Mình cho vào bột và nhào thật kỹ. Nhào bột cho đến khi khối bột trở nên mịn và dẻo như thế này là được rồi. Lưu ý là khi nhào bột năng, các bạn nên nhào bằng nước sôi thì bột của mình sẽ không bị chảy, bột sẽ được kết dính và dẻo dai hơn. Tùy theo bột năng mới hay cũ mà sẽ có lượng hút nước khác nhau, mà các bạn sử dụng phần nước sôi cho hợp lý nha. Nên thêm vào từ từ để tránh bột bị quá nhão nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tạo hình, lấy một phần bột nhỏ vừa phải, mình vê dài như vậy. Sau đó ấn dẹt và cuộn lại thành hình con đuông như vậy nè các bạn. Mình sử dụng cái khuôn gỗ để làm pasta này, làm dễ lắm các bạn. Mình có để link mua tham khảo ở dưới phần mô tả để các bạn xem đó. Làm như vậy nhìn đẹp mắt, ăn dai hơn, không bị ngán nữa. Bột năng có pha bột khoai nên sẽ khó tạo hình hơn một chút. Mình làm lần lượt và mình cho vào nồi nước luộc luôn ha. Chuẩn bị một thau nước có đá nè. Sau khi luộc chín thì mình sẽ cho những con đuông bột này vào ngâm nha, để bột được giòn và không bị dính vào nhau. Nước lạnh sẽ giúp làm ngưng quá trình chín của bột, giữ cho bột có độ dai vừa phải, không bị nhão. Phần khoai môn cắt vuông lúc nãy đó, mình cho vào bột năng và áo một lớp phủ bên ngoài. Sau đó cho vào nồi nước sôi để luộc luôn.
Khi nào thấy con đuông và khoai nổi lên như thế này thì mình đợi khoảng 2 phút nữa rồi vớt ra và cho vào trong nước lạnh ngay nha các bạn. Bây giờ mình đã luộc xong rồi. Mình tiến hành nấu chè nữa là xong nè. Mình dùng một lon nước cốt dừa khoảng 400ml. Thêm vào đây 700ml nước nữa để nấu. Các bạn có thể nấu với đường thốt nốt, rồi mình cho thêm bột năng cho sánh, ăn với nước cốt dừa sau cũng được. Hoặc là các bạn nấu với nước cốt dừa trực tiếp như mình luôn cũng được luôn ha. Để tạo vị ngọt cho chè thì mình thêm 150g đường, tùy theo các bạn muốn ăn ngọt hay là muốn ăn lạc hơn. Mình có thể điều chỉnh lượng đường cho phù hợp với khẩu vị nha. Chút xíu muối để vị chè của mình đậm đà hơn. Và thêm một nhánh lá dứa để nấu cùng cho thơm. Nấu cho chè hơi sôi nhẹ thì mình cho phần khoai và phần bột năng vừa luộc lúc nãy vào nấu cùng. Sau khi chè sôi nhẹ thì mình hạ lửa nhỏ và đun thêm khoảng 5 phút nữa để khoai môn thấm vị ngọt và béo của nước cốt dừa, rồi tắt bếp. Vậy là món chè khoai môn dẻo với nước cốt dừa đã hoàn thành rồi các bạn. Đợi chè nguội một chút, mình múc ra chén nè. Ăn kèm với một ít đậu phộng rang hoặc là mè rang, hoặc một ít dừa nạo sợi để tăng thêm hương vị. Bạn có thể thưởng thức chè khoai môn bột năng khi còn ấm, hoặc là mình cho vào ngăn mát tủ lạnh để ăn lạnh cũng rất ngon. Nếu muốn chè có độ sánh mịn hơn, bạn có thể hòa thêm một ít bột năng vào phần nước cốt dừa ha. Món chè khoai môn dẻo, nước cốt dừa là một sự kết hợp hoàn hảo giữa hương vị bùi bùi của khoai môn và vị béo của nước cốt dừa. Những miếng khoai môn dẻo ngọt thanh, vừa mềm vừa dai, tan chảy trong miệng cùng với hương thơm dễ chịu của khoai môn, ăn là nhớ hoài luôn. Nước chè ngọt thanh, sống sánh cùng vị béo của nước cốt dừa, vừa ăn khoai vừa húp đã lắm các bạn. Món chè này không chỉ ngon miệng mà còn bắt mắt với màu tím dễ thương, nhìn là muốn ăn liền luôn. Thưởng thức một chén chè khoai môn dẻo, nước cốt dừa vào những ngày nóng bức hay những buổi tối se lạnh, còn gì bằng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và cùng mình thực hiện món chè khoai môn dẻo nước cốt dừa thơm ngon này. Hy vọng các bạn sẽ có những giây phút thú vị và thành công với món chè hấp dẫn này nhé. Hãy chia sẻ cảm nhận thành phẩm của bạn dưới phần bình luận phía dưới nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.